đây, để xuống phần thân áo chúng ta cần phải tăng mũi. Và cái cách mình tăng mũi ở đây, mình sẽ tăng ở mặt trước là 2 mũi và mặt sau là 2 mũi. Các bạn sẽ đếm tổng số cụm V ở đây được bao nhiêu, các bạn chia đều ra cho 4 thì các bạn sẽ tính được cái khoảng cách mà chúng ta cần chia. Ở đây mình tổng số cụm V ở đây của mình là 27 cụm thì mình chia nó không đều được, và mình muốn chia theo cái cách là nó sẽ nằm ở hai bên. Nếu như mà từ trên cái vòng eo của mình đi xuống, nó sẽ nằm qua hai bên đùi. Cái phần chia thêm mũi này nó sẽ nằm thẳng xuống. Vì vậy mà mình sẽ tự chia cái khoảng cách theo cái ý riêng của mình, nó không theo một cái quy định nào cả. Còn đối với các bạn thì các bạn nên lấy cái tổng số, ví dụ như là các bạn có 24 mũi thì các bạn sẽ chia đều cho 4 cái khoảng cách của những cụm này, 1, 2, 3, 4 thì các bạn sẽ đánh dấu vào ngay chỗ giữa cụm thứ tư và cụm thứ 5 này thì các bạn sẽ thêm mũi ở đây, ví dụ như vậy. Thì tùy theo cái cách các bạn lựa chọn, các bạn sẽ tăng cho nó xòe cái phần tà áo của chúng ta, nó xòe rộng ra hay là nó tăng vừa phải, nó xòe vừa phải thì các bạn sẽ tự lựa chọn cho mình một cái cách tăng khác nhau. Còn ở đây mình dự tính là mình sẽ tăng 3 lần liên tiếp để cho cái phần tà áo của chúng ta nó tăng nhẹ từ từ và nó cũng không, cái độ rộng nó cũng không quá xòe. Ở những chỗ nào chúng ta không đánh dấu thì các bạn cũng sẽ móc cái họa tiết bình thường. Đến chỗ đánh dấu, thay vì các bạn sẽ móc cái cụm V của chúng ta lên trên đầu của mũi đơn ở đây thì các bạn sẽ giảm cái cụm V của chúng ta. Cụm V của chúng ta có một kép 5 bính và một kép chung chân, thì bây giờ các bạn sẽ giảm cái cụm V của chúng ta xuống còn một kép 3 bính và một kép chung chân. Và các bạn không móc cái cụm V vào trong mũi đơn này mà các bạn sẽ móc cụm V vào trong cái dây bính này, 3 bính. Sau đó các bạn lấy sợi và móc vào trong cái dây 3 bính này phía trước của mũi đơn, 1 mũi kép, 3 mũi bính và 1 mũi kép chung chân. Chúng ta thu nhỏ cái cụm V này lại để cho cái phần tăng mũi của chúng ta nó không quá thừa mũi. Sau khi các bạn móc cụm V nhỏ gồm có một kép 3 bính và một kép chung chân, các bạn sẽ tăng cho mình 3 mũi bính và đâm kim vào mũi đơn ở bên dưới. Các bạn móc cho mình một mũi đơn, sau đó lại tăng 3 bính và móc tiếp một cụm V nữa. Cụm V này là cụm V tăng thêm nè các bạn. Móc tiếp một cụm V nữa vào dây 3 bính đối xứng với cụm V bên này.
Như vậy chúng ta vừa tăng mũi xong một lần. Những chỗ nào không có đánh dấu, các bạn cứ móc cái họa tiết của chúng ta bình thường, sẽ gồm có một mũi đơn, 3 mũi bính, một cụm V, sau đó là 3 mũi bính và một mũi đơn, cứ như vậy. Sau khi móc xong mũi đơn, các bạn tăng 3 bính và móc vào cái chân đơn bên dưới này một cụm V. Lại tiếp tục tăng 3 bính, móc vào dây bính bên dưới một mũi đơn. Cứ như vậy các bạn móc đến chỗ đánh dấu bên này, mình sẽ hướng dẫn thêm một lần nữa. Đi đến chỗ đánh dấu tiếp theo. Sau khi móc mũi đơn ở đây, các bạn cũng sẽ tăng cho mình 3 bính và lấy sợi móc cụm V gồm có một mũi kép, 3 mũi bính, một mũi kép chung chân vào dây 3 bính bên dưới. Tiếp tục tăng 3 bính, móc một mũi đơn vào mũi đơn bên dưới, tăng 3 bính, móc một cụm V gồm có một mũi kép, 3 mũi bính, một mũi kép chung chân vào dây bính bên dưới. Tăng 3 bính, móc một mũi đơn vào dây bính của cụm V bên dưới. Như vậy chúng ta đã tăng xong 2 lần. Và đây là hàng tăng mũi đầu tiên để xuống phần thân áo. Các bạn sẽ dựa vào 2 lần mình đã hướng dẫn, các bạn sẽ thêm mũi cho hết cái hàng này. Kết thúc hàng đầu tiên của phần tăng mũi ở tà áo. Mình sẽ tăng 3 bính ở đây và móc một mũi dời vào trong mũi đơn ở đây để khóa mũi lại. Sau đó đến hàng thứ hai của phần tăng mũi, mình sẽ lên ở đây là 8 mũi bính, 1 2 3 4 5 6 7 8. Sau đó lấy sợi và đâm kim vào ngay chỗ chân đơn bên dưới, móc một mũi kép nữa. Như vậy chúng ta đã có cụm V đầu tiên ở hàng thứ hai này. Tăng 3 bính, một mũi đơn, tăng 3 bính, cụm V. Móc đến đây thì các bạn đã quen thuộc với cái phần họa tiết này rồi. Chúng ta chỉ có một điều lúng túng duy nhất là ngay chỗ tăng mũi. Vì vậy những chỗ khác mình sẽ móc lướt qua và mình chỉ chú trọng vào ngay chỗ tăng mũi thôi nha. Đến phần tăng mũi ở đây thì ở hàng bên dưới, hàng đầu tiên chúng ta chỉ móc cụm V này là 3 mũi bính ở giữa, thì lên hàng thứ hai này các bạn sẽ móc đủ cho mình là 5 mũi bính ở giữa nha. Ba mũi bính và cụm V, 1 2 3 4 5 bính như thế này nha các bạn.
chúng ta không bớt mũi trong cụm V nữa. Như vậy đến hàng thứ hai này là mình đã hoàn thành xong cái việc tăng mũi. Sau khi tăng xong hàng thứ hai này, các bạn sẽ móc cho mình 3 hàng nữa là những hàng họa tiết bình thường. Sau đó, sau khi các bạn tăng xong, móc thêm 3 hàng nữa xong thì chúng ta đã được 5 hàng đầu tiên cho cái phần xuống tà áo. Thì sau khi hoàn thiện xong 5 hàng đầu tiên này, ở hàng thứ 6 các bạn sẽ tiếp tục tăng mũi một lần nữa cho mình. Thì tùy theo cách các bạn lựa chọn, các bạn sẽ tăng xuống, các bạn sẽ gióng thẳng một đường xuống ngay chỗ mũi tăng này, các bạn sẽ tăng xuống thẳng xuống một đường, hoặc là các bạn sẽ chia cho những cái mũi tăng của chúng ta nó nằm xen kẽ vào nhau. Thì đó là tùy cái cách của các bạn. Chúng ta đang ở hàng thứ hai của phần tăng mũi để đi xuống phần xòe của cái tà áo. Đến chỗ tăng mũi các bạn cũng sẽ móc cụm V giống như bình thường cho mình, gồm có 1 mũi kép, 5 mũi bính và 1 mũi kép chun chân. Sau đó tăng 3 bính, móc 1 mũi đơn vào cụm V nhỏ bên dưới, tăng 3 bính, đâm kim vào ngay chỗ chân đơn bên dưới, móc một cụm V đầy đủ gồm có 1 kép, 5 bính và 1 kép chun chân. Lại tiếp tục tăng 3 bính và móc 1 mũi đơn vào cụm V bên dưới. Như vậy mình vừa hướng dẫn các bạn xong phần tăng mũi đầu tiên của chiếc áo này. Cứ như vậy các bạn sẽ móc thêm cho mình 3 hàng nữa thì được 5 hàng. Sau khi móc xong 5 hàng này thì hàng thứ 6 chúng ta lại tiếp tục tăng mũi nữa. Các bạn cứ móc đủ cho mình 5 hàng, mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn ở hàng thứ 6. Sau khi các bạn móc đủ 5 hàng cho lần tăng mũi đầu tiên, hàng thứ nhất, hàng thứ hai, hàng thứ ba, thứ tư và thứ 5, thì các bạn sẽ đánh dấu cho lần tăng mũi thứ hai. Các bạn có thể đánh dấu từ đây, các bạn gióng thẳng xuống thì các bạn sẽ đánh dấu ngay chỗ cái mũi này, hoặc là các bạn sẽ đánh dấu như cái cách của mình là mình sẽ chia một lần nữa khoảng cách ở giữa của hai cụm chúng ta đã tăng mũi. Thì ở đây là chỗ chúng ta tăng mũi và đây là chỗ chúng ta tăng mũi, thì mình đếm hai bên, mình đếm vào. Mình lấy khoảng cách ở giữa này, mình tiếp tục mình tăng. Thì tùy các bạn lựa chọn cho mình một cái cách tăng khác nhau để chúng ta tiến hành tăng mũi lần thứ hai. Bây giờ chúng ta bước vào hàng thứ 6 và lần tăng mũi thứ hai. Đây là chỗ đánh dấu của mình. Thì mình sẽ không móc
cụm V vào trong chỗ mũi X này, mũi đơn này, mình sẽ móc cụm V lên trên dây bính giống như là cách chúng ta đã tăng mũi lần đầu tiên. Ở đây cụm V nhỏ gồm có một kép 3 bính và một kép chung chân vào trong cái dây bính bên dưới. Sau đó là 3 bính và một mũi đơn vào trong chân đơn bên dưới. Tiếp tục là 3 bính, móc một cụm V nhỏ tiếp theo vào trong dây bính. Đây là lần tăng mũi thứ hai của mình. Rồi đến ngay chỗ đánh dấu mình sẽ móc lại một lần nữa cái chỗ này để cho các bạn theo dõi cho dễ. Chúng ta sẽ móc vào dây 3 bính này một cụm V nhỏ gồm có một mũi kép, 3 mũi bính và một mũi kép chung chân. Sau đó tăng 3 bính, móc vào chân đơn bên dưới, một mũi đơn, tiếp tục tăng 3 bính, móc một cụm V nhỏ vào cái dây 3 bính đối xứng với nó. Ở đây mình vừa hoàn thành xong 2 lần tăng mũi. Lần tăng mũi thứ nhất ở đây và lần tăng mũi thứ hai ở đây. Thì đối với các bạn nào mà muốn móc cái sản phẩm này nó trở thành một chiếc áo thì các bạn sẽ tăng 3 lần. Đây là lần thứ nhất, lần thứ hai và các bạn sẽ cân đối thêm một lần thứ ba nữa. Tùy theo cái cách các bạn muốn tản xem thử cái mũi tăng của chúng ta nó nằm ở đâu thì các bạn cứ cân đối và sẽ tăng thêm một lần nữa, đó là lần thứ ba. Sau khi các bạn tăng đủ 3 lần thì các bạn sẽ móc thẳng xuống cho đủ với cái kích thước, cái chiều dài mong muốn của các bạn. Thì các bạn sẽ dừng lại và mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta sẽ tiến hành viền lai áo. Còn đối với các bạn nào muốn móc cái sản phẩm của chúng ta nó trở thành một chiếc váy thì các bạn sẽ tăng 4 lần. Các bạn sẽ tăng mũi 4 lần và sau khi tăng mũi đủ 4 lần thì các bạn sẽ móc dài xuống đủ cái chiều dài của váy mà các bạn mong muốn. Và các bạn cũng sẽ dừng lại và sẽ viền váy giống như cái cách mà mình hướng dẫn viền lai áo. Như vậy từ đây các bạn móc dài xuống đủ với chiều dài mong muốn của một chiếc áo hoặc là một chiếc váy. Sau đó mình sẽ hướng dẫn các bạn cách các bạn viền lai áo. Chúng ta cùng tiến hành viền lai. Để tiến hành viền lai chúng ta sẽ dừng lại ở ngay chỗ một mũi dời vào trong cái chân của cụm V đầu tiên chúng ta đã tạo. Ở đây 3 mũi bính đi lên và móc một mũi dời vào trong chân bính thứ 3 của cụm V đầu tiên chúng ta đã tạo. Chúng ta dừng lại ở đây và bây giờ chúng ta bắt đầu viền lai. Để bắt đầu viền lai các bạn sẽ tăng cho mình một mũi bính
và đâm kim vào ngay chỗ chân các bạn đã tăng một mũi bính đó, móc cho mình một mũi đơn. Chúng ta có một chân đơn đầu tiên lên trên đầu của mũi kép trong cụm V. Thì cụm V này sẽ gồm có 2 mũi kép chung chân và 5 mũi bính ở giữa. Chúng ta có tổng cộng là 7 mũi. Các bạn đã móc được một mũi đơn đầu tiên. Các bạn sẽ móc thêm cho mình 2 mũi đơn nữa vào trong dây bính này. Chúng ta có 3 mũi đơn liên tiếp. Sau khi các bạn móc được 3 mũi đơn liên tiếp, các bạn sẽ tăng cho mình 5 bính. Sau khi móc xong 5 bính, các bạn sẽ đâm kim vào 2 dây bính đầu tiên của chân đơn này, 2 dây đầu tiên này. Chân đơn của chúng ta, nếu như mà mình móc mình đâm thẳng xuống thì nó sẽ như thế này. Các bạn nhìn thấy rõ không ạ? Nhưng mình không móc như vậy. Các bạn sẽ đâm xuyên qua mặt trước của cái chân đơn này, lấy 2 mũi, kéo sợi, móc cho mình một mũi dời. Đây các bạn nha, đâm kim vào hai mũi mặt trước của chân đơn, kéo sợi, dời qua luôn. Chúng ta có được mũi bông dâu đầu tiên. Sau khi các bạn móc được mũi bông dâu đầu tiên, các bạn sẽ móc vào trong lòng của dây bính này thêm cho mình 2 mũi đơn nữa. Và mũi đơn thứ 3 sẽ nằm trên đầu của dây kép này. Như vậy chúng ta đã có đủ 7 mũi. 3 mũi đầu tiên, một mũi bông dâu là mũi thứ tư và 3 mũi tiếp theo. Chúng ta có 7 mũi trong cụm V này, chúng ta đã đủ số mũi cần thiết. Sau đó các bạn sẽ tăng cho mình 8 mũi bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Thì 3 mũi đầu tiên sẽ là 3 mũi cho cái họa tiết, và 5 mũi tiếp theo chúng ta sẽ tạo mũi bông dâu. Các bạn sẽ đâm kim trở lại chân bính thứ 3 tính từ dưới lên. Móc cho mình một mũi dời. Chúng ta có mũi bông dâu thứ 2. Sau khi móc xong mũi bông dâu thứ 2 này, các bạn cũng sẽ tăng cho mình 3 bính tiếp theo và đâm kim lên trên đầu của mũi kép cho cụm V tiếp theo. Đâm kim lên đầu mũi kép này, móc cho mình một mũi đơn. Mũi đơn thứ 2 sẽ nằm trong lòng của dây bính. Mũi đơn thứ 3 cũng vậy. Sau khi móc được 3 mũi đơn liên tiếp, các bạn sẽ tăng cho mình 5 mũi bính. Và cũng tiếp tục đâm kim xuyên vào mặt trước của mũi đơn để tạo mũi bông dâu bằng cách móc một mũi dời. Sau đó lại tiếp tục là 3 mũi đơn liên tiếp, 2 mũi nằm trong dây bính và một mũi lên trên đầu của mũi kép. Tám mũi bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vòng xuống chân bính thứ 3 tính từ dưới lên, móc một mũi dời, tiếp tục tăng 3 bính, đâm kim vào chân kép đầu tiên của cụm V, móc một mũi đơn, 2 mũi đơn vào dây bính, 5 mũi bính, vòng lại móc một mũi dời, 2 mũi bính vào dây bính bên dưới và một mũi bính, 2 mũi đơn vào dây bính bên dưới và một mũi đơn lên trên đầu của dây kép. Tiếp tục là 8 mũi bính. Vòng xuống chân bính thứ 3 tính từ dưới lên, móc một mũi dời, tăng 3 bính, móc mũi đơn vào chân V tiếp theo. 1, 2, 3 chân đơn liên tiếp, 5 mũi bính, một mũi dời, 3 mũi đơn, tám mũi bính, vòng xuống chân bính thứ 3, móc một mũi dời, 1, 2, 3 mũi bính, 3 mũi đơn liên tiếp, 5 mũi bính,
một mũi dời, 3 mũi đơn liên tiếp. Rồi, cứ như vậy các bạn sẽ móc hết cả cái hàng này cho mình. Chúng ta đã sau khi móc xong, chúng ta đã viền xong cái phần lai áo, chúng ta sẽ bắt đầu viền cổ. Và đối với các bạn nào thích áo không có tay thì chúng ta sẽ viền luôn phần nách của hai bên cánh tay. Còn đối với các bạn nào thích móc tay thì chúng ta sẽ sang clip tiếp theo của mình để chúng ta tiến hành móc tay áo. Đi đến cuối hàng của phần viền lai áo thì đi đến đây chúng ta chỉ còn 1-2 ô nữa là chúng ta kết thúc. Thực ra thì đến đây các bạn cũng có thể tự kết thúc được, nhưng mình muốn hướng dẫn một cách kỹ lưỡng, vì vậy mình sẽ hướng dẫn luôn cả cái phần kết thúc. Đây là mũi cuối cùng của chúng ta. Các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái chân đơn đầu tiên mà chúng ta đã tạo, móc một mũi dời. Như vậy thì chúng ta đã hoàn thành xong cái phần viền lai. Sau khi viền lai xong, các bạn sẽ tiến hành viền cổ. Mình sẽ cắt sợi và khóa mũi ở đây. Đây, mình đã viền xong phần lai. Sau khi viền xong phần lai áo, mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn cách chúng ta sẽ bắt đầu viền cổ. Sau khi viền cổ xong, nếu như các bạn không thích có phần cánh tay thì các bạn sẽ viền luôn cả cái phần nách, và các bạn sẽ kết thúc phần sản phẩm của chúng ta ở đây. Còn đối với các bạn nào mà muốn móc cho cái phần cánh tay thì các bạn sẽ tiếp tục xem những hướng dẫn tiếp theo của mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta sẽ móc cánh tay rời, sau đó ráp vào trong thân áo. Các bạn sẽ lấy sợi và nối sợi. Các bạn lưu ý giúp mình là khi chúng ta viền lai áo hay là cổ hay là tay thì các bạn cũng sẽ viền ở phần mặt phải nha. Mình sẽ nối sợi vào ngay chỗ điểm vai này. Mình sẽ nối sợi vào đây. Để bắt đầu viền phần cổ áo, các bạn sẽ lên cho mình một mũi bính ngay chỗ điểm nối sợi. Sau đó các bạn móc cho mình chân đơn. Thì các bạn cứ móc toàn bộ là mũi đơn cho đến khi nào các bạn thấy được cái điểm chúng ta có những cái điểm nối như thế này thì các bạn sẽ tạo mũi bông dâu ở đó. Một mũi kép sẽ tương ứng với 3 mũi bính, và nếu như cao chân lên 3 bính thì các bạn sẽ móc vào đây là 3 mũi bính, 1 2 3 mũi bính.
Thì đến đây là ngay chỗ chúng ta có một cái mũi đi ra, thì các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái mũi mà chúng ta đã móc ở đây. Các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ chân của mũi bính mà chúng ta đã tạo họa tiết. Các bạn đâm vào đây, móc một mũi đơn, sau đó lên cho mình 5 bính, vòng xuống mặt trước của mũi đơn, móc cho mình một mũi dời để tạo bông dâu. Sau đó ở đây chúng ta có một mũi kép, các bạn sẽ móc vào 3 mũi bính. Tiếp tục ở đây chúng ta có ngay chỗ chúng ta tạo họa tiết, các bạn sẽ đâm kim vào đây, móc cho mình một mũi đơn vào đây và tạo bông dâu. Các bạn nhớ kẹp luôn cả cái sợi thừa này để chúng ta giấu sợi luôn nha. Tiếp theo ở đây chúng ta có mũi kép, các bạn cũng sẽ móc 3 mũi đơn. Cứ một mũi kép là tương ứng với 3 mũi đơn, và 3 mũi bính thì các bạn cũng sẽ móc cho mình 3 mũi đơn. Cứ như vậy các bạn sẽ móc một vòng tròn để viền hết tất cả cái phần cổ của chúng ta.